Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay mình chia sẻ cái món bánh bò xốp mà mình chỉ cần làm bằng cái bột đóng gói. Bánh cũng có cái độ mềm xốp để nguội nó không có bị khô cứng nè. Cái lớp mặt thì nó bóng lưỡng từ trên xuống dưới, bánh xốp mềm cùng với đường thốt nốt nó thơm và nó béo nước cốt dừa nữa. Thay vì thì mình làm bằng gạo xay kiểu truyền thống, bánh nó mới xốp mềm. Nhưng với cái công thức này mình có áp dụng hai loại bột, cho ra cái bánh của mình vẫn xốp, vẫn mềm ngon giống như là mình làm bằng gạo xay vậy đó, mà khỏi cần phải ngâm gạo xay nữa. Nhanh gọn lẹ, cấp tốc. Bây giờ thì mời các bạn mình cùng xem video để biết cách làm nha. Đầu tiên thì mình chuẩn bị một chén bột gạo 150g, một chén bột mì, mình dùng cái loại bột mì số 8 ha. Hai loại này là 300g 150g đường thốt nốt, một muỗng cà phê men khô ha. Men này là men làm bánh mì nè, các bạn tìm mua trong những chỗ bán bột. Dằn thêm chút muối. Đây là hai loại bột mình dùng. Bột mì đa dụng số 8, cái protein càng thấp thì cái bánh nó càng xốp ngon á. Trước hết thì các bạn sẽ cho cái đường thốt nốt vô trong chảo nè. Mình sẽ nấu cho cái phần đường này nó tan ra. Đường này thì các bạn mua mình chọn cái màu nó hơi đậm vậy nè, thì mình làm bánh mình nó lên màu mới đẹp. Còn cái màu mà nó nhạt quá lên màu bánh nó không có tươi. Cho muối vô luôn ha. Nấu cho đường nó tan ra, nó sôi lên chút xíu thì cái màu bánh của mình nó ra nó đậm đà và cái màu nó tươi ngon nữa. Rồi bây giờ nó chảy ra hết vậy nè, màu nó cũng lên đẹp rồi. Thêm vào trong này 350ml nước cốt dừa ha. Nước cốt này thì mình cho vào tủ lạnh nên nhìn thấy nó hơi lõn. Các bạn nấu cho phần nước cốt của mình nó sôi lên ha. Phần đường ở trong chảo nó sẽ tan ra hết hoàn toàn. Rồi mình sẽ tắt bếp và chờ cho nó nguội. Khi đường của mình nó nguội xong thì mình hãy pha bột ha. Tại vì cái nước đường nó nóng là bột nó sẽ bị chết men Cho lần lượt hết hai loại bột ở trong thau. Tiếp theo là các bạn sẽ cho men vô. Rồi mình sẽ trộn đều lên nha, cho nó quyện sơn. Cái mình chuẩn bị cái phần nước đường dừa mình cho vô sau. Cái phần nước đường này phải nguội hẳn luôn ha. Nếu mà các bạn còn nóng là vô chết men, thì men nó sẽ không có nở. Mình cho vô từ từ cái mình trộn. Nếu mà các bạn sợ men nó không còn hoạt động thì cái cách mà để mình kích hoạt men là cho cái phần men mình đã dùng cho vào trong cái chén nhỏ. Các bạn thêm chút xíu đường cát, rồi cái mình cho vào thêm 2 muỗng canh nước. Trộn đều cái mình ủ khoảng 10 phút nha. Khi mà thấy men nó nổi hết lên trên mặt bột là men của mình còn hoạt động, là mình hãy trộn vào trong bột. Thì vậy bột của mình không có cần phải sợ nó bị chết men, nó hư thau bột. Cho hết lần lượt nước cốt dừa vô, xong rồi các bạn trộn cho nó thật là đều bột. Bột này mình không có cần phải nhồi nha. Đối với cái bánh bò rễ tre thì các bạn cần phải nhồi. Còn bánh bò xốp mình chỉ cần trộn đều là được Nếu mà mình nhồi kỹ quá nó sẽ sủi bọt, nó ra cái dạng rễ tre cũng không có ngon đâu. Bột đã đều xong thì bây giờ mình sẽ đậy kín cho nó kín hơi, rồi cái mình ủ từ 1 tiếng cho đến 1,5 tiếng đồng hồ nha, tùy theo trời nắng hay là trời mát nữa. Sau khi bột đã đủ thời gian thì mình chuẩn bị những cái khuôn. Quét sơn lớp dầu xong rồi các bạn sẽ cho vào trong cái nồi hấp. Mình đem cái phần khuôn này đi hấp cho nó nóng lên, đồng thời cũng phải nấu cho phần nước nó sôi lên nữa ha. Bây giờ quay trở lại cái thau bột. Bột này là mình ủ 1 tiếng đồng hồ thôi Tại vì thời tiết cũng rất là nóng luôn 34 độ C. Ủ 1 tiếng đồng hồ là bột nó lên men tốt vậy nè. Cái thau bột nó nở gấp đôi lên luôn. Bột của mình vậy là đã thành công ha. Mình khuấy cho cái phần bọt khí nó bể bớt đi để cho bánh nó mịn hơn. Gót qua cái ca cho nó có cái mỏ nhọn một chút nữa mình cho vào những cái khuôn nó dễ hơn ha. Lấy hết luôn. Xong rồi cái quay trở lại. Cái khuôn nó cũng nóng lên nè, nước trong nồi cũng sôi. Rồi các bạn sẽ gót vô. Mình hấp khuôn nóng trước vậy là giúp cho bánh của mình nó không có bị dính khuôn nè. Khi để nguội bánh nó tróc lóc
và giúp cho cái phần bột mình cho vào khuôn nó không có bị chai nữa. Khuôn đã nóng sẵn á, thì mình cho vào á, nó dễ nở hơn. Rồi sẽ bắt lên trên nồi đem đi hấp nè. Bánh bò thì các bạn đừng có để cho nó đầy khuôn quá, nó còn nở nữa. Rồi mình sẽ hấp lửa lớn trong vòng 10 phút. Đúng thời gian thì mình tắt bếp luôn ha. Rồi cái mình chờ 1 phút hả, mở nắp ra. Đối với cái bánh hấp nào cũng vậy hết á, đủ thời gian thì mình tắt bếp. Trong bánh bao mình cũng chia sẻ vậy đó, thì bánh nó không có sốc nhiệt, nó không có bị xẹp. Sẽ lấy bánh ra, mình chờ cho nó nguội bớt thì mình lấy ra khỏi khuôn, nó sẽ dễ dàng và mình ăn nó cũng ngon hơn. Còn nóng các bạn đừng có vội lấy ra. Nếu mà nóng quá mình lấy ra cái bánh nó dính khuôn thì cái bánh của mình nó không có láng ha. Cái bề mặt rất là láng luôn và nó nở bung lên nè. Cái khuôn nào mà các bạn đổ bột càng cao thì nó nở ra càng nhiều. Còn mình đổ bột nó hơi thấp một chút là nó nở lên đầy khuôn, là vừa cái miệng khuôn luôn. Thì cái khuôn này là mình dùng là 50g. Nếu như các bạn không có khuôn thì mình thoa dầu vô những cái chén hoặc là cái ly gì trong gia đình có sẵn rồi mình hấp. Bánh bò đã làm xong, vừa nở ngon vừa bóng láng. Kết hợp với nước cốt dừa cùng với cái màu sắc bắt mắt từ đường thốt nốt nên mình thấy cái bánh rất là hấp dẫn luôn á. Bánh bò xốp, công thức làm thì không có khó, các bạn chỉ cần lưu ý một số bước ở trong video thì mình sẽ làm thành công. Đối với cái bánh bò thì mình thấy bánh bò rễ tre nó sẽ khó hơn cái bánh bò xốp. Thì mình làm kết hợp với bột mì sẽ cho ra cái bánh nó mềm xốp. Dù để nguội bánh nó cũng không có bị cứng. Thay vì mình làm bằng gạo truyền thống thì mình phải xay gạo rồi ngâm gạo qua đêm nữa. Làm kiểu này thì mình ủ có 1 tiếng đồng hồ thôi cũng có bánh ngon thưởng thức rồi. Bánh rất là béo luôn, độ ngọt thì cũng vừa ha, kết hợp với cái vị béo từ nước cốt dừa nữa, ăn vào rất là ngon luôn. Bánh thì xốp, mà xốp mềm ha, không có bị xốp mà khô đâu. Thì ăn mà trong ngày không hết thì qua ngày hôm sau chỉ cần hấp nóng 5 phút là mình cũng có bánh ngon giống như mới làm vậy đó. Đến đây mình chúc các bạn ngon miệng với món bánh bò xốp với đường thốt nốt. Và nếu như chưa có đăng ký kênh thì mời các bạn bấm vào đăng ký kênh và bấm vào cái chuông để nhận tất cả các thông báo mỗi khi mình đăng video, và xem video hoàn toàn miễn phí ủng hộ kênh mình. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.